chỉ có tôi thôi. Bản thân mọi lúc bên nhau, tháng ngày tươi đẹp, bao gian khó vẫn còn mãi trên đường bước xa rời nơi thân thương. Những ký ức xưa khi ta đùa vui nói cười, bạn ơi hãy cùng vui đùa nhé. Bao năm đôi bạn thân bên nhau, bạn thân cùng nhau nói cười, với tôi chỉ có hai ta. Những lúc muộn phiền, tôi như cảm thấy tất cả mọi thứ tôi làm chỉ muốn tốt nhất với bạn. Bạn nắm chặt tay không rời, vượt qua hết cùng với nhau là đôi bạn thân. Mãi là bạn tốt bên nhau. Vì sao trong những người kia thật sự thông minh hơn tôi đây, cao to hơn tôi đây, nhưng không một ai yêu thương như ta đang quy mê cứ như người bạn. Chỉ có hai ta nhé, thời gian thăm thoát xa dần, là bản thân của nhau không rời. Điều đó là chính số phận hai ta rồi. Chúng ta cùng nhau vui chơi, chúng ta cùng nhau vui chơi, mãi là bạn tốt bên nhau.